F0 tiếp tục gia tăng, ghi nhận 9.882 ca COVID-19 tại 60 tỉnh thành. Ngày 21 tháng 11, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 9.882 ca COVID-19 tại 60 tỉnh thành, với 5.361 ca cộng đồng. Số ca mắc mới tăng 364 ca so với ngày trước đó. Tính từ 16 giờ ngày 20 tháng 11 đến 16 giờ ngày 21 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.889 ca nhiễm mới, trong đó 7 ca nhập cảnh và 9.882 ca ghi nhận trong nước, tăng 364 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh, thành phố, có 5.361 ca cộng đồng. Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.265, Bình Dương 683, Đồng Nai 604, Bà Rịa, Vũng Tàu 541, Đồng Tháp 508, Bình Thuận 493, Tây Ninh 410, Sóc Trăng 399, Kiên Giang 361, Bạc Liêu 356, Cần Thơ 341, Cà Mau 330, Vĩnh Long 311, Trà Vinh 260, An Giang 242, Bến Tre 220, Hà Nội 216, Hậu Giang 193, Khánh Hòa 170, Bình Phước 155, Quảng Nam 143, Tiền Giang 143, Bình Định 123, Hà Giang 121, Thừa Thiên Huế 119, Bắc Ninh 116, Vĩnh Phúc 101, Long An 93, Lâm Đồng 85, Nghệ An 83, Nam Định 68, Bắc Giang 68, Thái Bình 53, Quảng Ngãi 47, Phú Thọ 42, Quảng Bình 42, Ninh Thuận 38, Đà Nẵng 37, Hải Dương 35, Thanh Hóa 35, Đà Nông 32, Hà Tĩnh 31, Tuyên Quang 29, Hà Nam 24, Điện Biên 17, Quảng Ninh 17, Quảng Trị 14, Gia Lai 13, Ninh Bình 12, Cao Bằng 9, Hưng Yên 9, Lạng Sơn 8, Phú Yên 8, Hòa Bình 4, Thái Nguyên 2, Hải Phòng 2, Yên Bái 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 9.616 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.094.514 ca nhiễm, đứng thứ 37 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 11.107 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.089.411 ca, trong đó có 902.683 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, Yên Bái, Bắc Kạn. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 456.372, Bình Dương 248.020, Đồng Nai 82.292, Long An 37.324, Tiền Giang 23.867. Về tình hình điều trị, trong ngày có 5.163 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 905.500 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.971 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.399, thở oxy dòng cao HFNC 978, thở máy không xâm lấn 128, thở máy xâm lấn 458, ECMO 8. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 20 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 21 tháng 11 ghi nhận 76 ca tử vong tại Bình Dương 15, Long An 8, An Giang 7, Đồng Nai 7, Tiền Giang 6, Cần Thơ 6, Tây Ninh 5, Kiên Giang 5, Sóc Trăng 4, Bạc Liêu 4, Bình Thuận 3, Đồng Tháp 2, Vĩnh Long 2, Quảng Ngãi 1, Cà Mau 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 97 ca ngày. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.761 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 20 tháng 11 có 1.298.149 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 106.861.131 liều, trong đó tiêm một mũi là 66.706.890 liều, tiêm mũi 2 là
154.241 liều. Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành thực hiện rà soát tất cả những người đi về từ các tỉnh thành phố có số nhiễm cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An. Tăng cường, chủ động giám sát, xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao, nhất là những người về từ các địa bàn dịch cấp độ 3, 4. Các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ nhiễm bệnh, tổ chức cách ly, theo dõi sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch COVID-19 theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.